cả nó có một loại hoa khác nhau đấy. Đấy, bột của nó đây này, bột nghiền ra rồi đây này. Đó. Bột mình mang đi nghiền về đấy. Trước khi phải hòa tan vào trong nước thì đánh được, nó thành cục, không đánh được. Nó là bột vỏ cây dướng rừng, gió rừng. Đấy. Chất Raven, chất tẩy chống thối nước. Này chỉ nước. Phải có thằng này thì giấy nước được. Mang vào trong này điện thoại. Đấy. Rồi hết rồi. Thôi trong dầu. Nén bột. Dùng phên này nén bột thì sau này khi mình treo mình lấy ít bột ra được. Đây gọi là nén bột. Ôi cái múc này. Dạ. Nó cạn. Đấy, tung lặng. Nén lệch đi. Răng lông nước nó sẽ phẳng ra. Quay lần thì không được quay một lúc đâu. Đấy, bây giờ nó phẳng ra rồi. Nó có viên bi này thì nó sẽ không bị đấy, để cho nó dốc nước dần. Đấy, không được quay nhanh. Nửa vòng một đây là nước nó đang chảy ra đấy. Đấy, nhưng mà không được quay một lúc. Quay một lúc là nó vỡ đôi nó bật ra. Là kiệt hết thì thôi. Không quay được nữa thì thôi. Đấy, không từng tờ một nó là như thế. Không được cho tờ đôi. Bóc phải là tờ một. Bóc tờ đôi là hỏng mất phí, mất 2 tờ giấy. Lấy được cái đầu của nó lên không phải là dễ. Đấy, nó phải có kỹ thuật mới lấy được cái đầu của nó lên. Nếu không là nó dính tờ đôi hoặc là nó rách, mình không lấy được.
phơi lại phải phơi theo cái tay phải của nó, mà xeo phơi càng dày thì nó lại càng lâu khô hơn, phơi ít quá thì nó bay, gió nó bay hết. Nó lọt hết. Lấy giấy này chứ không phải là cho đến lúc mình làm là lại phải đổi chiều. Giấy mềm. Chân cho đỡ mỏi. Cái ngoài vào nó nhanh. Mỏi nhanh. Cái thụt cái thò thì mới có cái tay này lấy được ra này. Xếp lên đây để đóng bó. Mỗi cái nó có một loại hoa khác nhau đấy. To à? Không có đấy thì không mua được tờ giấy. Thôi tạm thế thôi. Chỉ nông này thôi này. Đấy, nhìn thấy chưa? Trung bộ. Cứ hay kín cái mặt giấy kia kìa. Đấy. Bây giờ phải vào thế này. Nó nổi lên chưa? Đấy. 5 cái là 5 loại hoa đấy.